Chào mọi người, hôm nay như đã hứa thì mình sẽ quay lại video giới thiệu ký túc xá ở Đức như thế nào nha. Ok, mình sẽ bắt đầu từ dưới sân của ký túc xá nha. Thì trường mình có nhiều khu ký túc xá, nhưng mà đây là một trong những khu gần trường nhất. Thì khu này mình sẽ quay từ từ cho các bạn. Nó sẽ có nhiều tòa kiến trúc tương đối giống nhau, đếm số từ 2, 4, 6, 8 đếm tới 22. Đây, thì tòa của mình là tòa số 20. Phòng của mình nằm ở tòa số 20 ở đây. Đây mình sẽ chỉ cho các bạn phòng của mình. Đây, phòng của mình là ở trên cái lầu cao nhất phía trên này. Ok. Hello. Mỗi lần mà mình muốn giặt đồ á, thì mình sẽ đi qua tòa số 14 để giặt đồ. Đó. Ok. Trở về building số 20 nha. Rồi. Thôi. Thì trước của building là thường người ta sẽ dán danh sách tên bạn nào ở phòng nào. Ở đây là chuông của từng phòng, để cho mấy anh shipper hay là bạn bè tới thăm nó có thể bấm chuông. Còn ở đây là thùng thư của từng phòng nè. Bây giờ mình sẽ đi lên cầu thang ha. Cứ mỗi tầng là sẽ có số tầng, rồi đến phòng 1, 2, 3, 4, 5. Ok, phòng của mình ở trên tầng 3 mọi người. Bây giờ mình sẽ mở cửa bước vào phòng. Thì phòng của mình là phòng dành cho 2 người. Đây thì bước vô đầu tiên sẽ là không gian bếp. Ở dưới này ký túc xá có trang bị một cái tủ lạnh cho 2 đứa nè. Đây là đạo bếp có 2 cái. Đây là đựng gia vị linh tinh. Phòng bên phải là cô bạn Syria, còn phòng bên trái trống trơn thì là của mình. Qua bên đây mình có một cái thùng rác và chén dĩa, nồi niêu, son chảo gì đó. Nói chung là các bạn thấy cái ngăn nào mà trống trơn, trống hoắt á là của mình, còn ngăn nào đầy nhóc á là của bạn Syria. Đó, vậy đi. Ở đây có một cái lò nướng nữa. Đi vào trong. Đây là không gian ăn chung của 2 đứa. Nhưng mà thường thì tụi mình rất là ít khi ngồi ăn chung, tại vì cũng hơi nhỏ, cho nên là cứ một đứa ăn là đứa kia sẽ đi vòng vòng đâu đó trong nhà, chứ không có ăn chung. Chỉ có vừa ăn vừa nói tám chuyện chung thôi. Đây là toilet. Toilet thì cũng không có gì đặc biệt. Nói chung là vậy đó. Nhỏ nhưng mà sạch sẽ, đủ size. Ok, bước ra. Rồi, bây giờ mình sẽ tham quan phòng của mình nha. Phòng của mình là phòng số 2. Còn phòng của bạn Syria là phòng số 1. Rồi, bước vô phòng. Thì trong phòng mình nói chung là ký túc xá trang bị những thứ cơ bản. Cái quạt này không phải của ký túc xá nha mọi người. Cái quạt này là của bạn Bangladesh. Phòng này là phòng mình thuê lại của bạn Bangladesh. Thì ký túc xá có giường, có nệm, nhưng mà mình gói là mình phải tự mua. Ở đây thì mình có 2 cái khu để có thể đựng sách vở, mỹ phẩm, đồ ăn, đồ uống gì đó, mà mình chỉ dùng có một bên thôi, tại vì mình cũng không có quá nhiều đồ. Thôi để mình đóng cửa lại. Ở phía bên tay phải thì mình sẽ có một cái bình lọc nước. Bình này là của người ta cho mình chỉ mua cái lõi lọc gắn vô thôi. Đây, còn đây là một cái gương đứng của bạn Bangladesh luôn. Đó. Thì bạn đi, bạn để lại cái gương này cho mình. Sau này bạn về thì bạn sẽ tiếp tục xài. Đây.
Không gian ký túc xá thì có trang bị một cái bàn khá là bự. Cái bàn này nó rộng hơn cái bàn ở nhà cũ của mình. Nói chung là mình khá là thích cái bàn này á, rộng rãi, thoải mái, nhiều không gian. Bên đây thì có một cái tủ đựng quần áo nè. Thì nói chung là quần áo của mình cũng không có gì nhiều, chỉ có nhiêu đây thôi. Đây là cửa ra ban công. Mở cửa ra ban công ha. Cái phần tủ phía bên trái thì mọi người thấy nè, nó là cái kho á, để cho mình có thể đựng mấy cái như là xà bông, nước rửa chén, giặt đồ đó. Nhưng mà lúc mà bạn Bangladesh dọn ra thì bạn đã chất hết đồ của bạn vô trong cái tủ này rồi, cho nên là bạn dán băng keo lại niêm phong lên luôn. Nói chung là mình không có được mở cái tủ này ra xài đó. Còn bên đây thì mình có thùng rác, cây quét nhà, mấy thùng giấy chưa đem quăng, với là một cái xào phơi đồ của bạn Bangladesh luôn. Đây là không gian nhìn từ ký túc xá của mình, nhìn từ ban công của mình ra bên khuôn viên ký túc xá nè. Thì phòng của mình á, là phòng hướng đông, cho nên là buổi sáng nó rất là sáng sủa, mà buổi chiều nó không có bị nắng. Đó là một trong những cái ưu điểm mà mình thích nhất ở cái phòng này. Bây giờ tại vì còn nắng với là còn hơi lạnh á, lát chiều chiều nữa thì ở khu dưới sân này thì mấy bạn Ấn Độ sẽ chơi một cái trò gì đó mà mình cũng không biết gọi tên là gì, nên mà nói chung là chơi tập thể, thấy có vẻ hơi hơi giống bóng chày, nhưng mà chắc là không phải bóng chày. Còn ở đây nếu như mà mọi người nhìn rõ nè, thì ở khu này, cái tòa này là tòa số 42 của trường mình luôn. Tức là từ ký túc xá của mình bước xuống sân, băng qua một cây cầu nhỏ, nó là một cây cầu vượt á, là sẽ tới trường của mình đó. Thì cái khu ký túc xá này nó có các tòa từ 24 cho đến 22 á. Thì nói chung là cứ một hoặc hai tòa là nó sẽ có một cái màu rèm giống nhau. Ví dụ như đối diện của mình là tòa số 8 và tòa số 10 nè, là hai tòa này có rèm màu xanh nước biển. Xong rồi kế bên tòa 12, 14 thì có rèm màu đỏ. Kế bên đây tòa 16, 18 thì có rèm màu cam. Tòa của mình là tòa 20, 22 thì sẽ có rèm màu xanh lá cây. Đó, nói chung là vậy đó. Ok, bây giờ quay trở lại vô phòng nha. Đó. Thì giá thuê của căn phòng này của mình một tháng á, là 255, là bao gồm hết tất cả mọi thứ điện, nước này nọ luôn á, là 255 phải trả hàng tháng. Phòng này, xin lỗi, tòa nhà này là tòa nhà có 2 phòng dành cho 2 người. Thì ở trong khu ký túc xá này cũng có một cái tòa kiến trúc, cái phòng kiến trúc y như thế này, nhưng mà cái ban công này là ban công xe. Mọi người thấy là cái ban công của mình hiện tại đang là ban công riêng nè, tức là cái ban công này chỉ có một mình xài thôi, chỉ từ cái phòng mình đi ra cái ban công này được thôi. Ngoài ra còn có một cái loại là ban công xe, tức là phía bên phải này sẽ có một cánh cửa của một phòng khác nữa, thì các bạn ở phòng đó cũng có thể đi ra ban công được luôn. Thì cái nhà đó là sẽ dành cho 3 người, và cái phòng đó thì giá chỉ là 230 thôi. Còn cái này là do ban công riêng cho nên là hơi đắt hơn, 255. Ok, như vậy là kết thúc tour tham quan phòng ký túc xá của mình rồi nha. Mai mốt mình sẽ làm một video riêng về từ cái ký túc xá của mình đi vô trường nó gần như thế nào, và một tour tham quan trường của mình, cũng như là ngồi ăn ở trong Mensa, tức là cái căng tin của trường mình á, thì nó khác gì với căng tin của các trường đại học ở Việt Nam nha. Rồi, bye bye, tạm biệt mọi người.